Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Một miếng bánh mì mốc được bán với giá 10 triệu, hàng xóm đều muốn cướp. Chị gái hoàng gia tùy bạn chọn, chỉ vì trò chơi ngày tận thế đến. Mỗi tháng sẽ có một thảm họa tận thế khác nhau. Con người ngẫu nhiên có được một nơi độc đáo, nơi ẩn náu của tài năng, trong khi những người khác vẫn đang mạo hiểm ra ngoài để nâng cấp nơi trú ẩn. Khi thu thập tài nguyên, nhưng tôi lại nhàn nhã ở nhà uống nước đá, chỉ vì tôi đã thức tỉnh ngôi nhà của những người đàn ông tài năng cấp CC. Cứ ở nhà có thể nhận được nguồn cung cấp cần thiết hiện nay. Lúc này, bên tai mọi người vang lên một tiếng máy. Sau 10 phút, sẽ mở ra thảm họa tận thế đầu tiên. Chủ đề thảm họa cực kỳ nóng. Thời tiết nóng ở mức thấp nhất là 60 độ sẽ lan rộng trên toàn cầu. Các phương tiện công nghệ của con người đã hết hiệu lực. Cố gắng sống đi. Nghe âm thanh gợi ý bên tai. Tôi bước nhanh ra ngoài cửa sổ nhìn. Đường phố bên ngoài hỗn loạn. Rất nhiều người đổ ra đường, siêu thị và cửa hàng nhỏ. Sự hỗn loạn trên đường phố đang gia tăng. Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng bình tĩnh lại. Ngay cả đợt thảm họa đầu tiên cũng là nhiệt độ thấp nhất là 60 độ. Nếu không có phương tiện làm lạnh, tôi em là không sống được mấy ngày. Cho dù may mắn không bị say nắng, hầu hết sẽ chết vì mất nước. Đúng rồi, lấy nước tôi nhanh chóng phản ứng lại, lấy tất cả chậu và chai trong nhà ra. Đựng nước ngay sau đó, tôi liên tục dùng nước lạnh vỗ vào má mình. Cố gắng làm ẩm da càng nhiều càng tốt. Tôi liếc nhìn thời gian, còn 1 phút nữa. Nếu nhiệt độ toàn cầu vượt quá 60 độ trong 1 phút nữa và các phương tiện công nghệ của con người đều thất bại, tự mình nói cái gì cũng khó sống sót. Có vẻ như chỉ có thể dựa vào tài năng của nơi trú ẩn. Tôi hít một hơi thật sâu, toàn thân mở ra tài năng trú ẩn. Chúc mừng bạn đã nhận được tài năng trú ẩn cấp CC. Nhà người đàn ông, mỗi 24 giờ bạn ở trong nơi trú ẩn của bạn. Bạn có thể nhận được một mục ngẫu nhiên, phần thưởng sinh tồn cần thiết nhất hiện nay. Khi nơi trú ẩn được nâng cấp, hiệu quả của tài năng này cũng sẽ tăng lên. Tôi sửng sốt ngay tại chỗ, sau đó lập tức ngạc nhiên, ở nhà thì có phần thưởng và đó là phần thưởng cần thiết nhất. Vậy không phải là thiếu cái gì cho vậy cái tự gì mình sao? Còn phí sức này làm gì? Tài năng này không phải chỉ là để bản thân nằm trong ngày tận thế. Đột nhiên sao? Một cảm giác nóng bức khiến người ta toàn thân vô cùng nóng bức. Từ hư không, sức nóng trong không khí đang tăng lên. Tôi cảm thấy không khí mình hít thở đang cháy. Tôi vội vàng quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ, chỉ thấy bầu trời vốn trong trẻo đã hoàn toàn thay đổi. Trời đất thay đổi, quên đóng cửa sổ. Tôi bị bệnh, vội vàng chạy đến bên cửa sổ, vừa đưa tay ra kéo rèm cửa, nhưng bị thanh thép trên cửa sổ làm nóng. Nhiệt độ của trái đất tăng nhanh như vậy. Tôi hơi chậm trễ, vừa đúng lúc nhìn thấy đường phố trước đây còn vô cùng hỗn loạn. Người đã có những tiếng la hét và tiếng van xin. Nóng quá, tôi sắp chết rồi. Thời tiết này là cái quái gì vậy? Ai đó giúp tôi, đầu tôi chóng mặt quá. Hình như tôi bị say nắng rồi. Trên đường phố cũng có người ốm yếu, từ từ rơi xuống trong cái nóng. Tôi cắn răng ép đóng cửa sổ lại, sau đó kéo rèm cửa lên. Nhiệt độ trong phòng giảm xuống một chút. Ngay tận thế chỉ mới bắt đầu vài phút, tôi cũng không tập thể dục cường độ cao. Tôi đã cảm thấy mình đổ mồ hôi, đầu cũng bắt đầu hơi chóng mặt. Tôi sớm hiểu, đây là dấu hiệu cơ thể nhanh chóng hết nước. Tôi không ngần ngại, vội vàng cởi sạch bản thân, sau đó xả một chai nước, sau đó chui vào nhà vệ sinh, ngâm mình trong bồn tắm. Nhiệt độ cực nóng làm cho bể nước đá này không ngừng nóng lên. Nếu bạn tiếp tục ngâm mình, có thể trực tiếp tự nấu chín mình không? Rốt cuộc, thông tin thảm họa nói tối thiểu 60 độ, nhưng không nói sẽ không trở nên cao hơn. Cảm giác nóng và khô làm tôi khó giữ bình tĩnh, đầu tôi cứ nghĩ mãi. Xem ra chỉ có thể chờ đợi hiệu của tài năng của tôi đã ngâm trong bồn tắm một lúc, mới ướt sũng đứng dậy. Trưa ngày hôm sau, tôi nằm mê man trên giường. Nhìn vào đồng hồ treo tường hiển thị thời gian, tôi lập tức đứng dậy. Đến giờ rồi, phần thưởng cho tài năng trú ẩn hẳn là sắp đến rồi. Giọng nói rơi xuống, trước mắt đột nhiên bật lên một lỗ thông tin trong mờ. Chúc mừng bạn đã kích hoạt thành công tài năng trú ẩn, nhận phần thưởng ngẫu nhiên. Cơ sở sản xuất nước đá trước mặt tôi. Đột nhiên xuất hiện một tia sáng trắng, sau đó là một vật thể tương tự như một tủ đông lớn xuất hiện trước mắt. Máy sản xuất nước đá các mặt hàng trú ẩn, có hiệu ứng làm lạnh liên tục và không gian làm lạnh. Tự động sản xuất nước đá cho 10 người mỗi 24 giờ. Nước đá có thể làm giảm nhiệt độ cơ thể người. Băng mà nó tạo ra, nước không được vượt quá 10 phần cùng một lúc. Tôi hít một hơi thật sâu, vội vã đi đến trước tủ đông lớn, mở cửa ra, đột nhiên một hơi lạnh lẽo xông vào mặt. Cảm giác lạnh lẽo khiến tôi gần như hét lên. Tôi lấy ra một chai nước đá, thử nghiệm uống một ngụm đá. Bạn đã uống nước đá cấp D rồi. Nhận trạng thái kéo dài 2 giờ, nhiệt độ cơ thể giảm 5 độ. Thật là đồ tốt, có cái này, trong môi trường cực nóng, vấn đề sinh tồn lớn nhất được giải quyết. Không cần lo lắng bị say nắng, cũng không cần lo lắng thiếu nước. Ngay khi tôi chuẩn bị tiếp tục nghiên cứu tủ đông, đột nhiên bên ngoài cửa truyền đến một tiếng đập cửa dồn dập. Nghe thấy tiếng động này tôi lập tức căng thẳng. Có ai không? Mở cửa ra, chúng tôi là hàng xóm trên lầu. Mở cửa ra, lại có tiếng đập cửa nữa. Không có ai khác. Kỳ lạ, theo giọng nói, mọi người đã về nhà rồi. Phải có người trong phòng này. Lý ca, đừng đợi nữa. Có lẽ người bên trong đã hôn mê rồi. Đi dạo mất thời gian thật là xui xẻo. Chắc là phải chết thêm một tên khốn nữa. Tôi không có phản ứng gì cả, cứ im lặng đứng tại chỗ suốt nửa tiếng đồng hồ. Sau đó nhẹ nhàng uống một ngụm nước đá để bổ sung sức mạnh. Sau đó đi đến cửa phòng, nhìn thẳng vào mắt mèo. Lúc này mới phát hiện bọn họ hoàn toàn đi xa rồi. May mà hôm qua đã khóa cửa. Nếu ai đó đột nhập, nếu phát hiện tôi có tủ đông. Tôi nhìn lại tủ đông, trong lòng có chút may mắn. Tôi muốn sống thì phải hết sức cẩn thận. Sau đó tôi lấy những thứ trong nhà có thể chặn dùng hết để chặn cửa lại. Như vậy,
ngay cả khi ai đó muốn đột nhập vào ban đêm chắc cũng không làm được. Ngoài cửa sổ, tôi không lo lắng, đến cửa sổ chống trộm gần như tan chảy. Nhiệt độ này, không có thằng ngốc nào trèo lên tầng 6 bằng tay không. Đến xâm nhập nhà tôi lại đem đồ ăn và nước uống trong nhà. Tất cả đều để trong tủ đông. Phần thưởng này rất đặc biệt, không có điện nhưng luôn có thể hiệu quả. Sau khi làm những thứ này, đột nhiên bên tai vang lên tiếng gợi ý mới. Chúc mừng, tất cả những người nghe tin này đều là may mắn sống đến ngày thứ 2. Tiếp theo, tin tức hàng ngày về thảm họa ngày tận thế mới nhất của ngày hôm nay. Hiện có 8,2 tỷ nơi trú ẩn trên toàn thế giới. Trái đất mất hơn 1,3 tỷ nơi trú ẩn. Thảm họa hôm nay thay đổi, nhiệt độ tăng 10 độ, nhiệt độ ban đêm không giảm. Mời các vị cố lên. Dấu hiệu sống sót do dữ liệu được công bố làm cho biểu cảm của tôi thay đổi, thậm chí còn phải tăng nhiệt độ. 60 độ đều nóng như vậy, 70 độ không được chết. Trái tim tôi trùng xuống. Dữ liệu về mất nơi trú ẩn chắc là dữ liệu tử vong. 1,3 tỷ người đã chết chỉ trong ngày đầu tiên. Những ngày tới sẽ chết nhiều hơn. Ngay sau đó âm thanh gợi ý mới lại vang lên. Như một phần thưởng sống sót trong ngày đầu tiên. Bây giờ sẽ lấy thành phố làm khu vực. Mở nền tảng trao đổi nơi trú ẩn ở các khu vực lớn trên thế giới. Đồng thời mở cửa các khu vực đô thị lớn. Bảng giao dịch nhấn bất kỳ nơi trú ẩn nào cũng có thể tự do buôn bán bất kỳ mặt hàng nào. Xin lưu ý rằng giao dịch đơn hàng phải đảm bảo tính xác thực. Nếu có hành sáu lừa dối, kẻ lừa đảo sẽ bị tịch thu gấp 10 lần số nơi trú ẩn. Tôi nhanh chóng gọi mẫu dữ liệu ra, kiểm tra giao diện trò chuyện. Tôi lặng lẽ quan sát tin nhắn trò chuyện, không nói. Trong tin nhắn trò chuyện mọi người đều rất cẩn thận. Sau khi không nói gì thông tin hữu ích, sau đó mở bảng điều khiển giao dịch để xem. Bên trong đều là thành kim lăng và thông tin giao dịch của nơi trú ẩn khu vực xung quanh. Nội dung thông tin giao dịch rất nhiều và liên tục tăng lên. Quả nhiên là loạn thế thiên hạ, ăn uống mới là đạo lý tuyệt đối. Tôi cũng thử treo lên xem có thể làm gì. Tôi nhanh chóng đưa nửa chai nước lên kệ giao dịch. Nói rõ là chỉ cần thức ăn và vũ khí. Ít hơn 2 giây, âm thanh nhanh chóng vang lên. Bạn có thông tin giao dịch đơn hàng mới. Vui lòng trả lời sớm nhất. Tôi mở giao diện để xem. Tất cả đều là những thứ vô dụng. Chờ khoảng 2 tiếng nữa. Tôi thấy một cái thông tin sản phẩm khiến tôi lóa mắt. Bánh mì thực vật, hàng tiêu dùng cấp tỉnh, có thể cung cấp sau khi ăn các chất dinh dưỡng cơ bản mà cơ thể cần trong một ngày. Bổ sung sức lao động một ngày nhưng vẫn sẽ có đói. Bạn muốn không? 2 cái bánh bao thần kỳ đổi cho bạn nửa chai. Tuyệt đối không thua lỗ. Tôi nhanh chóng đồng ý với yêu cầu giao dịch. Đơn hàng của bạn đã được giao dịch thành công. Với âm thanh gợi ý vang lên. Giây tiếp theo, 2 miếng bánh mì nhỏ cỡ bằng lòng bàn tay xuất hiện trên tay. Tôi không nói gì, ăn trực tiếp một miếng bánh mì có vị ngon, không tệ. Tôi nhìn miếng bánh mì còn lại trong tay. Đột nhiên trong đầu lóe lên ánh sáng, nhận ra một vấn đề, tài năng của chính mình. Mỗi ngày thưởng những thứ cần thiết nhất. Theo như lần đầu tiên, phần thưởng tiếp theo rất có thể là đồ ăn. Dù sao trong tình hình hiện tại, nước và thức ăn là quan trọng nhất. Nhưng nếu bạn tự dùng nước đá đổi lấy đủ thức ăn, phần thưởng thứ hai sẽ là gì? Nếu bạn đã có đủ trường hợp thực phẩm, phần thưởng thứ hai có thay đổi không? Nếu thay đổi, điều đó không có nghĩa là bạn có thể kiểm soát nội dung của phần thưởng. Nghĩ đến đây, tôi đi về phía tủ đông, lấy 5 chai nước đá từ bên trong ra và lên kệ. Lần này tôi chọn chỉ có thức ăn. Chưa đầy 2 tiếng đã đổi được rất nhiều loại thức ăn. Có những món ăn bình thường và những món ăn kỳ diệu. Tôi nhìn tất cả các loại thức ăn khô. Nếu mình bảo thủ ăn một chút, chịu được hơn nửa tháng là không thành vấn đề. Thời gian trôi nhanh, rất nhanh là 8 giờ tối. Tôi nóng lòng khó chịu, liên tục lướt thông tin giao dịch và trò chuyện khu vực. Để giết thời gian, trên đường phố bên ngoài cửa sổ đột nhiên có tiếng động. Tôi bước nhanh đến cửa sổ, chỉ thấy trên phố đêm có mấy người cầm chân nến và cầm đuốc. Họ đang tiếp tục ra khỏi tòa nhà dân cư của mình. Nhanh lên, đừng than vãn. Bên ngoài nóng quá. Lý ca, chúng ta thật sự có thể tìm được đồ ăn hơn sao? Trong nhà nhiều. Tôi cảm thấy cổ họng mình bốc khói. Không tìm được cũng phải tìm. Nếu không thì chờ chết đói. Thời tiết xấu này thực sự không hạ nhiệt vào ban đêm. Mấy người đàn ông đang lớn tiếng phàn nàn. Nghe được 2 chữ Lý ca, trong lòng tôi động. Đây chính là người đàn ông gõ cửa nhà mình ban ngày. Chết thật rồi. Tôi nhớ có mấy cửa hàng trên con phố này. Chúng ta đi qua xem các bạn đều mang theo rồi. Đừng vô ích như đêm qua. Lý ca mang hết đồ rồi. Nói đi, lát nữa chúng ta có thể mang thêm chút đồ ăn đi đổi nước đá. Nghe nói thứ đó rất thần kỳ. Nước đá quá đắt. Chúng ta uống chút nước thường là được rồi. Bọn chúng cầm vũ khí chính là muốn cướp cửa hàng chạy mồ hôi. Tha thứ. Chồng ơi, giúp chồng tôi. Sao lại giết người vậy? Đi nào. Khoảng 1 giờ sau, Lý ca và những người khác mang theo túi lớn túi nhỏ quay lại. Tôi thấy họ, trên người đều dính chút máu tươi. Những kẻ trên tay cũng có dấu vết màu đỏ. Quả nhiên là một nhóm người nguy hiểm. Nhóm người này thích ứng với quy tắc ngày tận thế rất nhanh. Nếu để họ phát triển như vậy, tôi sợ sớm muộn gì mình cũng sẽ bị bọn chúng đào lên. Xem ra phải tìm cách tăng cường các biện pháp phòng thủ của nơi trú ẩn. Nghĩ đến đây, tôi lấy 4 chai nước đá còn lại, lần lượt lên kệ trên nền tảng giao dịch và sẽ giao dịch nhu cầu, thay đổi thành tất cả các phương tiện tự bảo vệ nơi trú ẩn hiệu quả. Rất nhanh các loại trả lời tin nhắn đẩy đến trước mắt. Sau 1 giờ sàng lọc cẩn thận, cuối cùng tốn 3 chai nước đá, giao dịch một bộ cung tên, 30 mũi tên thép chuyên nghiệp. Một chai nước khác đổi lại là một chiếc áo khoác cách nhiệt. Bọn này keo kiệt quá. Ai cũng danh mãnh, nước đá tuy quý giá nhưng cũng chỉ có thể đổi lấy nhiều thứ như vậy. Tôi liếc nhìn cánh cửa đóng kín, sau đó đặt cung tên bên cạnh gối. Chắc chắn rằng bạn có thể ngủ. Lần đầu tiên cầm trong tay, sau đó vô tình ngủ thiếp đi. Đột nhiên trên lầu có tiếng hét của phụ nữ, đánh thức tôi dậy. Đừng tới đây, cứu với ai đó cứu tôi. Chết tiệt,
Đó là đám Lý phải không? Tự mình chắc chắn là không tránh được, sớm muộn gì cũng sẽ đối đầu với đám người này. Lúc này thời gian vừa vặn là 12 giờ trưa. Đó là buổi trưa ngày thứ 3 của ngày tận thế. Chúc mừng bạn đã ở lại nơi trú ẩn. Gặp gỡ 24 giờ mới. Phần thưởng tài năng kích hoạt nơi trú ẩn. Chúc mừng bạn đã nhận được phiếu tuyển dụng nhân tài cấp tỉnh. Với âm thanh bí ẩn. Một tờ giấy vàng rơi vào tay tôi. Phiếu tuyển dụng. Đây là phần thưởng thứ 2 của tôi. Tôi cầm tờ giấy nhìn lên nhìn xuống. Trên này chỉ có khắc hoa văn bí ẩn và 2 chữ tuyển dụng cấp D. Tôi không nghĩ nhiều về việc xác nhận sử dụng trực tiếp. Lời nói rơi xuống, một luồng ánh sáng vàng từ trong lòng bàn tay phát ra. Sau đó ánh sáng vàng rời khỏi lòng bàn tay bay lơ lửng trong không khí, dần ngưng tụ thành một hình dạng con người màu vàng. Người sống, đó là những gì tôi thấy. Chiến binh Lâm Nguyệt. Giọng nói lớn hướng về phía tôi đứng. Cô gái hành lý mặc đồ chiến đấu ngụy trang, đồng phục chiến đấu, đầy đủ các túi và phụ kiện được thiết kế tốt, chức năng đầy đủ và phù hợp với thói quen sử dụng của con người. Ở thắt lưng còn treo ở băng đạn súng lục, đèn pin, dao và các công cụ sinh tồn. Tôi có chút ngạc nhiên. Lâm Nguyệt, bạn là người trái đất sao? Bạn đến từ đâu? Khuôn mặt của Lâm Nguyệt kiên quyết và tinh tế. Báo cáo, tôi là người trái đất. Tôi đến từ khu vực chuẩn bị đặc biệt Hoa Hạ. Tôi đã nhận lệnh. Hiện tại tận thế đang đến, nhân loại đang chết trong khoảnh khắc này. Tôi nhận lệnh khi gặp nguy hiểm. Cần bảo vệ đội trưởng, tuân lệnh của đội trưởng. Đây có thể là sự tồn tại bí ẩn. Con người mới được tạo ra với con người trái đất làm bản thiết kế. Trong trí nhớ của hắn, tự nhiên có khái niệm trung thành, biết tình hình hiện tại. Trong lòng tôi thầm nghĩ. Bên tai cũng vang lên tiếng nhắc nhở. Chúc mừng bạn, tuyển dụng thành công tài năng loại chiến đấu cấp D. Đặc trùng Lâm Nguyệt. Bạn đã mở thành công bảng thông tin tương ứng với tài năng. Tôi trực tiếp mở bảng dữ liệu nhân tài. Trước mắt nhanh chóng bật lên thông tin chi tiết của Lâm Nguyệt. Họ Lâm Nguyệt, tuổi 22, các thuộc tính đều không tệ, nhân vật trung thành, tài năng, nền tảng thành thạo tất cả các kỹ năng chiến đấu thông thường của quân nhân hiện đại, có trình độ thông thạo về súng và dao, đồng thời giỏi chiến đấu tự do, khả năng quân sự như trinh sát sinh tồn. Sức chiến đấu chia đều 105 điểm. Đội trưởng, tôi cần làm gì bây giờ? Lâm Nguyệt ánh mắt lấp lánh nhìn tôi hỏi nói. Tôi vẫy tay, đừng vội. Đói không? Muốn ăn không? Không đói. Lâm Nguyệt lắc đầu. Bình tĩnh. Bây giờ tình hình của chúng ta không tốt. Dự trữ vật liệu không đủ nghiêm trọng. Tôi không thể lãng phí thức ăn. Trong trạng thái không chiến đấu, tôi chỉ có thể ăn một bữa trong 3 ngày. Một bữa chỉ ăn một nửa thức ăn của đàn ông trưởng thành. Thật không hổ là quân nhân Hoa Hạ. Sức chịu đựng này không phải là con người. Tôi giơ ngón tay cái lên còn chưa mở miệng. Đột nhiên, bên tai lại vang lên tiếng gợi ý bí ẩn mới. Bây giờ tiến hành thông báo khu vực thành phố. Đã có nơi trú ẩn để có được tài năng. Bây giờ mở mô đến đu nhiệm vụ khám phá nơi trú ẩn. Tất cả các nơi trú ẩn có thể gửi nhân tài để thực hiện. Khám phá nhiệm vụ để có thêm vật tư sinh tồn. Đồng thời trong khu vực này, xếp hạng nơi trú ẩn mở. Danh sách nhân tài. Nhiệm vụ tìm kiếm nơi trú ẩn. Khi vòng này kết thúc, phát hành thêm phần thưởng sinh tồn dựa trên bảng xếp hạng. Lần này gợi ý là toàn bộ phạm 6 thông qua. Cả thành phố sôi sục. Kênh trò chuyện vô hồn. Lập tức gây sóng gió. Kênh trò chuyện sôi sục. Sau khi tôi lặng lẽ quan sát một lúc, đã đóng giao diện trò chuyện. Sau đó mở cấp độ nơi trú ẩn. Nhìn vào tất cả các nơi trú ẩn cấp 0. Tôi thấy thứ hạng của mình hiển thị là 35.164. Danh sách nhân tài. Tôi là người duy nhất đứng đầu danh sách. Nghĩa là, toàn bộ thành phố chỉ có mình là người đầu tiên tuyển dụng người trú ẩn. Sau khi đóng bảng xếp hạng tài năng, tôi lại mở nơi trú ẩn. Mô đến đun khám phá mới nhất. Bên trong có 3 nội dung, các nhiệm vụ khám phá khác nhau, nhưng tất cả đều cần gửi một tài năng trú ẩn. Nghĩa là, miễn là có đủ người trong hầm trú ẩn, bạn có thể ở nhà mà không cần rời khỏi nhà. Nhận một số vật tư sinh tồn, cộng với phần thưởng tài năng bạn nhận ở nhà. Đó chính là thu hoạch gấp đôi. Sau một hồi suy nghĩ, tôi quyết định để Lâm Nguyệt thử cái này trước. Nhiệm vụ khám phá 8 giờ. Lâm Nguyệt lập tức đáp ứng đội trưởng. Tôi đã nhận nhiệm vụ, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Lâm Nguyệt búng một tiếng hành lý liền muốn xoay người rời đi. Chờ đã. Do dự một lát hay là đưa đạo cụ nhà bếp đến trước mặt Lâm Nguyệt. Bạn chọn xem có vũ khí nào bạn có thể sử dụng không. Ngoài ra, chiếc áo khoác cách nhiệt này bạn xem có mang thể theo một chút đồ ăn. Nước đá cũng mang theo 2 chai. Bên ngoài nóng quá, đừng bị say nắng. Tôi đã từng nghĩ đến việc đưa Lâm Nguyệt vào phòng tăng cường an ninh cho cô ta, nhưng đồng thời tôi cũng rất lo lắng về sự đột nhập của những kẻ bạo hành. Tình huống này vẫn tốt, hãy suy nghĩ về sự an toàn của bản thân trước. Cảm ơn đội trưởng. Lâm Nguyệt lấy áo khoác, lại chọn 2 con dao trái cây để dự phòng. Hắn vỗ đầu súng của mình, cười thật tươi. Đội trưởng yên tâm đi, tôi mạnh. Suýt thì quên mất, cô gái này xuất hiện đạn có đủ không? Súng lục tấn công, hay là công suất phát có 3 viên đạn. Tôi gật đầu hài lòng. Hãy cẩn thận với nguồn cung cấp an toàn của bạn, không cần phải đòi hỏi gì cả. Vâng, đội trưởng. Lâm Nguyệt tinh thần phấn chấn xoay người đi đến cửa phòng, sau đó dừng cửa trước. Lâm Nguyệt quay đầu, chỉ vào lượng lớn đồ lặt vặt chất đống ở cửa phòng. Tôi hơi ngượng ngùng vỗ vỗ đầu. Tôi không giỏi chiến đấu. Làm vậy là để đảm bảo an toàn cho bản thân. Thông minh. Đúng rồi, Lâm Nguyệt cười. Sau khi cô ấy giúp tôi dọn dẹp cửa phòng, lại đặt một số bẫy phòng thủ trước cửa. Thiết bị cảnh báo sớm. Sau khi Lâm Nguyệt làm xong việc này, đi xuống hành lang, qua lại như vậy,
Tôi đã đổ mồ hôi rồi, đầu nóng đến ngất xỉu. Tôi lập tức chạy vào nhà vệ sinh, dùng nửa chai nước đá tẩy não bản thân rồi hạ nhiệt, lại uống nửa chai nữa, sau đó cởi trần và vào bồn tắm. Đến lúc này các triệu chứng say nắng mới được cải thiện một chút. Thời tiết này của thật quá nóng, ở nhà đều có thể nóng chết, cũng không biết bên ngoài là tình huống gì. Trên lầu đột nhiên truyền đến có chút lộn xộn tiếng bước chân, mơ hồ còn có thể nghe thấy một số cuộc đối thoại. Con chó này thời tiết càng ngày càng nóng. Đại ca, chai nước đá kia nếu không cho tôi uống thêm một chút nữa. Theo quy định, người tìm được nhiều đồ nhất có thể uống một ngụm. Được. Nhìn xem tôi làm đúng rồi. Lúc trưa của tôi, hình như nghe thấy tiếng đàn bà dưới lầu. Nói gì vậy? Ở đây chúng ta có quan chức không? Bây giờ là ngày tận thế rồi. Làm quan chức cái khỉ. Lát nữa quay lại tìm nhé. Tìm cô gái đó đi. Xem chuyện gì đã xảy ra. Đi ngang qua cửa phòng tôi. Đi xuống cầu thang. Tôi đứng bên cửa sổ. Qua khe hở. Nhìn thấy một nhóm đàn ông kéo bao tải rỗng ra khỏi tòa nhà dân cư. Dẫn đầu chính là đám người của Lý Ca hôm qua. Nhưng đội ngũ đã phát triển hơn một chút. Nhân lực tăng lên 13 người. Hình như tôi bị theo dõi rồi. Tôi sống ở tầng 6. Lý Ca, đám người này ở trên chỉ lầu có thể là tầng 7 và tầng 8. Lý Ca bọn họ nhiều nhất là ngày mai sẽ tìm kiếm tôi. Nếu không may mắn, có thể tối nay sẽ tìm thấy tôi ở đây. Hơn 8 giờ tối. Trời đã tối hoàn toàn rồi. Tôi vẫn ở trên nền tảng giao dịch, liên tục tìm kiếm để cải thiện một cái gì đó có khả năng bảo vệ nơi trú ẩn. Ngay lúc này, tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên bên ngoài. Tôi vội vàng đi tới trước cửa phòng. Sau khi nghe thấy tiếng gõ cửa, tôi thở phào nhẹ nhõm. Đây là mật mã về nhà để lại trước khi ra ngoài vào tháng 10. Giọng nói trầm thấp của Lâm Nguyệt phát ra từ cửa nhà tôi. Xác nhận là Lâm Nguyệt, tôi vội vàng mở cửa. Sau đó đặt lại vật nặng chặn cửa ở cửa. Thu hoạch thế nào? Trong bóng tối, Lâm Nguyệt bật đèn tin chiến thuật, đặt túi xách trên tay kia xuống đất. Đều ở đây. Trong khi tôi nhìn qua, bên tai cũng vang lên tiếng nhắc nhở. Chúc mừng bạn đã hoàn thành nhiệm vụ khám phá nơi trú ẩn. Nhiệm vụ khám phá này hoàn thành đánh giá xuất sắc. Nơi trú ẩn của bạn có 10 điểm sống sót. Điểm thưởng, khu bảo tồn của bạn mở cửa hàng điểm sinh tồn. Bạn có thể sử dụng điểm sinh tồn mua các mặt hàng ngày tận thế hoặc cải thiện thuộc tính tài năng. Điểm sinh tồn, tôi hơi nhíu mày, nó thực sự có trong dữ liệu nơi trú ẩn, nhưng trước đây không biết điểm sinh tồn này ban đầu làm như vậy. Không tệ, tôi vỗ vai Lâm Nguyệt, chọn một số thứ và nhét vào tủ đông. Sau đó chúng tôi ăn tối. 10 giờ tối, tôi và Lâm Nguyệt mở 2 lon, bổ sung dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể. Sau đó Lâm Nguyệt chủ động đề nghị. Tôi muốn cải thiện những điều cơ bản trong nhà, các biện pháp bảo vệ, thiết lập một số bẫy nội bộ và thiết bị cảnh báo sớm. Nghe được điều này, tôi tự nhiên vui vẻ gật đầu đồng ý. Có những người lính chuyên nghiệp làm những việc này, chắc chắn tốt hơn là tự làm. Bạn còn thiếu gì nữa? Tôi sẽ tìm cách làm một chút. Tôi cũng cần Nalan để tiết kiệm thêm dao. Các mặt hàng thông thường như bột ớt. Tôi biết, tôi sẽ đi lấy những thứ này. Tôi gật đầu mở sàn giao dịch. Tiêu thụ một lượng nhỏ thực phẩm không dung nạp được. Sau khi uống một chai nước đá, rất nhanh đã mua được những thứ cần thiết. Trước khi tôi sẵn sàng đóng cửa, đột nhiên nhìn thấy một đơn hàng, thiết bị cảnh sát hiện có, đổi bằng thức ăn và nước uống. Người quan tâm trả lời tin nhắn. Tôi vội vàng gửi yêu cầu giao dịch trong đơn hàng. Tôi là anh chai nước đá. Còn 3 chai nữa. Bạn có súng và đạn không? Lựu đạn hay gì đó cũng được. Bên kia nhanh chóng gửi tin nhắn, hiển thị là từ chối giao dịch, nhưng có ghi chú nội dung anh chai nước đá xin chào. Chúng tôi cần nhiều thức ăn và nước uống. Nước đá của bạn, chúng tôi thực sự cũng nhưng nếu 3 chai chỉ có thể đổi một khẩu súng lục 54, tôi có thể tặng bạn 10 viên đạn, đủ để bạn tự bảo vệ mình trong tương lai gần và chờ cứu hộ. Một khẩu súng và 10 viên đạn dường như không giúp được gì nhiều. Tôi quay sang Lâm Nguyệt làm việc bên cạnh hỏi Lâm Nguyệt. Viên đạn của bạn là mẫu gì? Mẫu đạn là đạn súng lục 9mm, 3 chai nước đá, 100 viên đạn súng 9mm, có thể sở hữu súng ở Hoa Hạ. Bạn là đồng nghiệp của tôi à? Tôi không thể cho bạn nhiều đạn như vậy. Tôi không chắc bạn là ai. Tôi chỉ có thể cho bạn tối đa 20. Một hộp thuốc giảm đau, thuốc cả một hộp, một chai nước hoa, 100 viên đạn. Chúc mừng, bạn đã hoàn thành thành công một giao dịch đặt hàng. Tôi nhìn 2 hộp đạn xếp chồng lên nhau trước mặt, khóe miệng không ngừng nâng lên. Lâm Nguyệt, hôm nay bạn có dùng đạn còn lại bao nhiêu? Tôi đang tiết kiệm. Hôm nay không có súng, còn lại 60 viên. Đây là 100 viên, không cần quá tiết kiệm, bắn vào thời điểm quan trọng. Được rồi, đúng lúc tôi và Lâm Nguyệt hai người chuyên tâm bố trí cạm bẫy, đột nhiên một tiếng động lớn phát ra từ cửa sổ. Tiếng ồn lớn này đã gần kề, nó gần như làm cho linh hồn tôi sợ hãi. Lâm Nguyệt cũng là lập tức cảnh giác phát. Chuyện gì vậy? Tôi lập tức chạy ra ngoài cửa sổ nhìn ra ngoài, chỉ thấy trên đường phố bên cạnh đang bùng nổ. Ngọn lửa đang cháy. Ngọn lửa khủng bố càng dài càng cao, có một tòa nhà dân cư bị cháy. Người bên trong tỉnh dậy trong giấc ngủ, phát ra những tiếng la hét và kêu cứu. Ở nhiệt độ này, tốc độ lây lan cực nhanh. Điều này cũng có nghĩa là ngôi nhà của bạn không còn an toàn nữa. Chúng ta phải ra khỏi đây. Lâm Nguyệt đến bên cạnh tôi, hắn ánh mắt nặng nề nhìn phía trước. Ngọn lửa này sẽ phá hủy thành phố này. Nó chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến chúng ta trong vòng 2 giờ nữa. Chúng ta không còn nhiều thời gian. Chỉ có thể đi thôi sao? Tôi nằm đấm, mắt hơi phức tạp. Ngay khi tôi chuẩn bị kéo Lâm Nguyệt đi, lại phát hiện Lâm Nguyệt đứng trước cửa sổ nghi hoặc thì thầm. Ngọn lửa dường như đã ngừng lan rộng. Tôi vội vàng nhìn lên phía trước. Sau khi quan sát cẩn thận, tôi thấy ngọn lửa thực sự rất lớn. Và ngay lúc này, một thông báo nhắc nhở toàn bộ quá trình xuất hiện. Tiến hành ngay. Thông báo khu vực thành phố hiện chính thức mở. Mua đến đun thảm họa phái sinh. Bất cứ nơi nào trên thế giới, bất cứ lúc nào, có thể dựa trên loại mặc định hiện tại, bùng phát thảm họa phái sinh. Thảm họa phái sinh không ảnh hưởng đến sinh vật ngoài phạm 6 thảm họa. Có thể có dấu hiệu khi các mặt hàng xuất hiện. Một số thảm họa sẽ được thông báo trước.
Nếu có bất kỳ nơi trú ẩn nào tồn tại trong thảm họa phái sinh, nơi trú ẩn sẽ nhận được một điểm sinh tồn khổng lồ trong ngày Nếu tận không thế. sống sót thì chết. Càng ngày càng giống trò chơi, sự kiện ngẫu nhiên cũng xuất hiện. Trong khi tôi đang suy nghĩ, đột nhiên nghe thấy tiếng cửa sổ trên lầu mở ra. Có tiếng thì thầm. Đại ca, ngọn lửa đó thật kỳ lạ. Hình như là thảm họa gì đó. Chúng ta ở đây cũng sẽ không vô cớ đốt lửa phải không? Sợ cái gì, nhà của lão nhị mạnh lắm. Lửa cũng không đốt được chúng ta. Đó là giọng nói của đám người của Lý Ca. Một bên Lâm Nguyệt vừa muốn mở miệng nói cái gì, nhưng bị tôi giơ tay ngăn lại. Ngủ nghỉ, ngày mai nói sau. Lâm Nguyệt sắc mặt nghiêm túc gật đầu. Một ngày mới sắp đến, 11 giờ sáng, Lâm Nguyệt mới cẩn thận đánh thức tôi. Tôi nghe thấy tiếng động bên ngoài, đám người trên lầu hình như xuống dưới tìm kiếm đồ tiếp tế. Vào buổi sáng, có vẻ như họ đã giết ai đó trên lầu. Nghe giọng nói có vẻ là một ông già. Tôi vô cái đầu mê man sau khi ngủ. Để họ yên, chúng ta tự bảo vệ mình trước đã. Vâng, đội trưởng, hôm nay tôi còn phải lên đường khám phá. Tôi lắc đầu và chờ đợi thời gian trôi qua nhanh chóng. Đến hơn 12 giờ trưa, tai tôi cũng như đã hứa vang lên âm thanh gợi ý rõ ràng và đẹp đẽ đó. Chúc mừng, thời gian lưu trú trong nơi trú ẩn là 24 giờ. Tuyển dụng thành công tài năng phụ trợ cấp D, kỹ sư công trình Lý Á. Với âm thanh bí ẩn, một luồng ánh sáng bằng hình người hiện ra trước mặt tôi. Trong chớp mắt, một người phụ nữ bước ra khỏi ánh sáng vàng. Chào ông chủ, rất hân hạnh được phục vụ bạn. Tôi mở bảng dữ liệu của Lý Á để xem. Tên Lý Á, tuổi 28 tuổi, kỹ sư. Tài năng thông minh, tài năng kỹ thuật. Lĩnh vực nghiên cứu khoa học trong kỹ thuật. Có tài năng cực kỳ cao, xếp hạng nghiên cứu 85 điểm. Hơi trầm ngâm nhìn về phía Lý Á. Bạn có thể tạo ra những thứ gì? Ông chủ, bất cứ điều gì cải thiện môi trường nơi trú ẩn hiện tại, tôi đều giỏi, bao gồm các cơ sở phòng thủ của nơi trú ẩn, mở rộng cơ sở vật chất sống, nhưng những thứ quá tiên tiến tôi chưa thể phát triển được. Bạn định mở rộng nơi trú ẩn như thế nào? Điều đó phụ thuộc vào bạn dự định có loại nơi trú ẩn nào. Ngoài ra, tôi cần loại vật liệu mở rộng nơi trú ẩn tương ứng. Sau khi câu nói của Lý Á, một tin nhắn gợi ý mới xuất hiện trước mặt tôi. Điều kiện tiên quyết cần thiết để mở rộng nơi trú ẩn: có loại tài năng hoặc bản vẽ kỹ thuật tương ứng, đồng thời có đủ vật liệu xây dựng để mở rộng và đủ không gian để thay đổi. Hiện tại nơi trú ẩn của bạn là cấp 0, nâng cấp lên hầm trú ẩn cấp 1, cần đáp ứng các điều kiện sau. Tôi mở to mắt, 5 yêu cầu này có vẻ không đơn giản, chỉ là điều kiện để nâng cấp nơi trú ẩn cấp 1, nhưng sau khi nâng cấp hầm trú ẩn cấp 1, điều gì sẽ xảy ra với nơi trú ẩn? Hiện tại, các loại tùy chọn để nâng cấp nơi trú ẩn cấp 1 là... Tôi liếc nhìn thông tin trước mặt, trong lòng biết, trước tiên để Lâm Nguyệt thu thập tài liệu. Lâm Nguyệt, chuẩn bị ra ngoài khám phá, thực hiện nhiệm vụ thu thập vật liệu, mất 12 tiếng. Lâm Nguyệt gật đầu, mang theo 2 chai nước đá và thức ăn khô rồi rời đi. Sau đó tôi nhìn Lý Á, bạn có thể tạo ra điện không? Động cơ sản xuất. Lý Á lắc đầu, thiếu vật liệu và bản vẽ cụ thể, tôi không thể làm được. Vậy hãy thay đổi đội trú ẩn của chúng ta, tăng cường phòng thủ. Lý Á gật đầu, có thể đơn giản sửa chữa tăng cường, nhưng không thể nâng cao quá nhiều. Có thể tăng bao nhiêu thì tăng bao nhiêu. Hãy bắt đầu ngay bây giờ, tôi sẽ giúp bạn. Lý Á gật đầu, nhặt bộ dụng cụ của bạn và bắt đầu làm việc. Trốn sang một bên xem, muốn giúp, nhưng không được. Tôi quay lại giường, nghĩ xem con đường tiếp theo nên đi như thế nào. Vô thức liền ngủ thiếp đi. Ông chủ, thức dậy đi. Tôi mở mắt, ra khỏi giường đi. Ngoài cửa sổ đã tối đen. Tôi chợt nhận ra, Lý Á, tôi đã ngủ bao lâu rồi? Ông chủ, áp lực tinh thần của bạn quá lớn, cho nên ngủ rất sâu. Đó là điều tốt. Giấc ngủ hiệu quả có thể sửa chữa trạng thái tinh thần của bạn. Trong khi tôi ngủ, có chuyện gì xảy ra không? 1 giờ trước, bên ngoài có một làn sóng người. Họ cố đẩy cửa nhà chúng ta nhưng không được. Lý Á đích thân báo cáo là Lý Ca bọn họ. Tôi căng thẳng. Sau đó phản xạ có điều kiện nhìn về phía giây tiếp theo tôi đã bị sốc. Ban đầu đặt ở cửa phòng bên cạnh chướng ngại vật, tất cả đã biến mất, và cánh cửa gỗ cũ, bây giờ lại có một cái đèn thanh thép. Tất cả đều do bạn. Tôi ngạc nhiên nhìn về phía Lý Á. Vâng, ông chủ, do vật liệu có hạn, tôi tạm thời chỉ có thể làm những vật liệu này. Bạn lấy những vật liệu này ở đâu? Tôi đã khám phá những ngôi nhà khác cùng tầng bên ngoài, tìm thấy một số vật liệu có thể sử dụng được từ bên trong. Không gặp phải nguy hiểm, phải chú ý vấn đề an toàn, không thể quá mạo hiểm. Cảm ơn sự quan tâm của ông chủ. Tôi đã đảm bảo an toàn trước khi khám phá khu vực xung quanh, cũng không gây ra nhiều tiếng động. Vất vả rồi. Sau đó tôi mở giao diện giao dịch, chuẩn bị xem hôm nay có mặt hàng giao dịch mới nào không. Trong giao diện duyệt US, tôi phát hiện ra rồi, trong 5 nhu cầu nâng cấp nơi trú ẩn, một trong số đó đã hoàn thành, khám phá thành công, kiểm tra không gian có sẵn gần cần thiết để nâng cấp nơi trú ẩn. Không nghĩ nhiều, mở sàn giao dịch. Lần đầu tiên tìm kiếm đơn hàng giao dịch vũ khí, rất nhanh liền nhìn thấy một cái tên là Tinh Linh, đơn hàng bán vũ khí do nhóm cứu hộ phát hành. Cuối cùng dùng 6 chai nước đá đổi lại 2 khẩu súng lục 54 và 50 viên đạn. Cuối cùng nhận ra nơi trú ẩn, mỗi người một khẩu súng. Ngoài cửa đột nhiên có tiếng gõ cửa buồn tẻ. Biểu cảm của Lý Á lập tức căng thẳng, 2 tay cầm súng, nhanh chóng quay lại, chĩa súng vào cửa chính. Không cần hoảng sợ, là Lâm Nguyệt đã ra hiệu cho Lý Á đi qua mở cửa. Lần này, Lâm Nguyệt cũng là túi lớn túi nhỏ đầy về. Hắn để đồ trên mặt đất. Đó là một loạt các linh kiện điện tử và một số tiền giấy đầy màu sắc. Chúc mừng bạn đã đạt được tài năng khám phá này. 103 đơn vị linh kiện điện tử, 76 đơn vị tiền giấy lớn. Nhiệm vụ khám phá này hoàn thành, đánh giá hoàn hảo. Bạn đã kiếm được 20 điểm sinh tồn. Lan sóng nhiệm vụ thu thập vật liệu này quá không hoàn hảo. Trực tiếp tập hợp một nơi trú ẩn, vật liệu cần thiết để phân loại nâng cấp. Bây giờ tôi đã thỏa mãn 4 cái rồi, chỉ thiếu 100 điểm sinh tồn.
có thể nâng cấp hầm trú ẩn cấp 1. Lâm Nguyệt sau khi nghe lời khen của tôi sắc mặt vẫn nặng nề. Cô ấy nhìn tôi và thì thầm, đội trưởng, tôi đang trên đường lên lầu. Tôi nghe rồi, đám người trên lầu đang chuẩn bị tìm kiếm. Họ chuẩn bị tối nay lục soát toàn bộ tòa nhà của chúng ta. Lời nói của Lâm Duyệt khiến biểu cảm của tôi hơi thay đổi. Chưa đợi tôi mở miệng, đột nhiên hành lang bên ngoài có một âm thanh ồn ào. Nhanh lên, nhanh lên. Tối nay bắt hết người sống ra ngoài. Mẹ nó, không ngờ giết người lại cho điểm sinh tồn. Giọng nói của đám người kia càng ngày càng gần, nhanh chóng tụ tập bên ngoài cửa nhà tôi. Ngay đây, tôi nghĩ nó kỳ lạ. Tôi không mở được cánh cửa này. Các anh em trực tiếp phá cửa. Có người giết người, không ai tìm kiếm vật tư. Nghe đến đây, biểu cảm của tôi lập tức tối sầm lại. Tôi không ngờ đám côn đồ này lại di chuyển nhanh như vậy. Sếp, dấu vết tôi đặt ở đây hôm qua đã biến mất. Có người đã ở đây. Tôi đã nói chắc chắn có người trong đó. Nheo mắt nhìn về phía Lâm Nguyệt. Lâm Nguyệt lặng lẽ ra vài động tác, ra hiệu cho tôi và Lý Á đứng ở góc chết của căn phòng. Hắn ngồi xổm sau tủ đông. Cả ba chúng tôi đều cầm súng ngừng thở, cho kẻ thù đến. Sau một lúc, tiếng đập cửa dữ dội vang lên từ bên ngoài. Người bên trong nhanh chóng ra đây. Trốn nữa thì tôi sẽ đánh hết các bạn. Dám trốn. Ngày đầu tiên tôi đến gõ cửa mà không nói gì. Bùm, bùm. Một tiếng gỗ vang lên. Bên ngoài cửa gỗ cô kỵ căn bản không ngăn được bọn họ. Với cánh cửa gỗ bị vỡ lần đầu tiên, Lâm Nguyệt dứt khoát bắn. Viên đạn bắn ra từ trong ánh lửa mõm súng. Gần như ngay lập tức tiếng súng vang lên. Cửa vang lên tiếng xác chết. Mẹ ơi, có người súng. Bên trong có súng. Lý ca, tôi trúng đạn chết rồi. Chúng ta trốn đi, súng của chúng ta đâu? Lấy ra đánh đi. Bên ngoài có tiếng hét, rất bối rối. Trực tiếp làm gián đoạn sự kiêu ngạo của đối phương. Tuyệt vời, mắt tôi sáng lên, nhìn về phía Lâm Nguyệt ngồi xổm sau tủ đông. Nhưng bọn côn đồ ngoài cửa cũng không phải là người ăn chay. Họ cầm súng vào trong và bắn. Ánh lửa của những viên đạn xuyên qua các bức tường của căn phòng. Hết đạn rồi, không biết người ta có chết hay không. Bên trong không có động tĩnh. Mở cánh cửa này ra. Nhân lúc hắn bệnh muốn hắn chết. Đám đông đang la hét bên ngoài. Ngay khi bọn côn đồ tiếp tục đập cửa, Lâm Nguyệt nhắm vào hướng cửa lại là 3 phát điểm bắn. Một viên đạn găm vào cổng sắt, và 2 phát còn lại rõ ràng là bắn ra ngoài cửa. Bên trong còn có người sống. Lý ca bây giờ làm gì? Bắn tôi đi, bắn đi. Bọn côn đồ đang tụ tập bên ngoài. Sau khi đặt viên đạn lại tiếp tục bắn vào bên trong. Đạn của bọn côn đồ chạy khắp phòng, nhưng không thể làm hại ba chúng tôi. Cho đến khi tên côn đồ ăn một viên đạn kết thúc, Lâm Nguyệt gần như lập tức lộ thân hình. Sau đó 2 của đạn bắn về phía cửa. Một vài tiếng la hét. Ngoài cửa vang lên tiếng đạn vào thịt. Tiếng hét của bọn côn đồ không dứt trong sân. Không, chúng ta không thể làm mục tiêu ở cửa. Bên trong có súng bắn tỉa. Chúng ta không thể rời đi. Chúng ta rút lui trước đi. Đạn đâm tay. Quay lên lầu đi. Trong tiếng ồn và tiếng la hét, tiếng ồn ào bên ngoài dần dần biến mất. Họ đi chưa? Tôi hỏi nhỏ, nhưng Lâm Nguyệt lại nín thở, ngồi xổm tại chỗ không nhúc nhích. Đột nhiên Lâm Nguyệt không có động tĩnh. Cùng với vụ nổ súng, lại có tiếng hét từ cửa. Họ biết chúng tôi đã lấy nó. Đi, đi thôi. Có tiếng động mới bên ngoài cửa nhà. Lại là một bước chân dày đặc đi xa. Nghe nói trán tôi toát mồ hôi lạnh. Đám côn đồ này thật quỷ quyệt. Trong trường hợp này, lại còn muốn mai phục chính mình. Họ chạy rồi. Bạn không bị thương à? Lâm Nguyệt bước nhanh đến bên cạnh tôi quan tâm hỏi. Tôi lắc đầu. Tôi ổn. Chúng ta không thể ngủ vào ban đêm. Lâm Nguyệt làm giảm cuộc sống, phân tích tình hình chiến đấu tiếp theo cho tôi. Người bên ngoài chịu thiệt, chắc chắn không dưới 5 người bị bắn. Họ sẽ tấn công vào nửa đêm. Cánh cửa sắt này có thể ngăn chặn họ, nhưng nếu bên kia có thời gian phá cửa, vậy chắc là hắc rồi. Lâm Nguyệt vẻ mặt rất nghiêm túc. Đám côn đồ mất nhiều như vậy, tự nhiên là không nuốt được cục tức này. Vậy chúng ta phản công chúng. Lý Á hạ giọng đề nghị. Bạn mạnh như vậy, chúng tôi chủ động tấn công, làm phiền họ. Lấy tiếng làm lối. Lâm Nguyệt liếc nhìn Lý Á. Phân tích của bạn rất có lý, nhưng tôi không thể. Họ nên ngồi xổm trên hành lang ngay bây giờ. Chờ chúng ta ra ngoài. Chúng tôi không biết có bao nhiêu khẩu súng. Ngoài ra, đội trưởng còn nói bên kia có thể có tài năng chiến đấu gì đó. Thứ đó hẳn là khó sinh hơn. Lâm Nguyệt nhíu mày. Bây giờ cô ta là đơn vị chiến đấu duy nhất trong hầm trú. Lý Á sẽ bắn, nhưng chất lượng chiến đấu chắc chắn không bằng Lâm Nguyệt. Vậy xem ra chỉ có thể dùng chiến thuật trì hoãn. Lý Á nhìn tôi. Ông chủ thì thầm. Mấy ngày nay chúng ta đừng để Lâm Nguyệt ra ngoài nữa. Chúng tôi chờ thỏ, tìm cách làm tổn thương kẻ thù mới được. Tôi em là chúng ta không có nhiều thời gian có thể tiêu thụ. Biểu cảm của tôi rất xấu, bởi vì tôi đang ở trên nền tảng giao dịch. Nhìn thấy một tin nhắn gây sốc. Một gã tên là Lý Đại Cường. Hắn đang mua lựu đạn với giá cao, súng phun lửa, dầu lửa và các vũ khí. Đây là thông tin mua hàng của kênh thành phố mới nhất xuất hiện. Chắc là đám côn đồ ngoài cửa. Nếu như bị bọn họ nắm giữ như vậy đại sát khí, tôi sợ tối nay tôi không qua nổi. Phó Trông, tình hình có tệ không? Lâm Nguyệt thấy biểu cảm của tôi thay đổi thì thầm hỏi. Tôi gật đầu. Đã thông báo cho 2 người họ tin tức vừa rồi. Các bạn có giải pháp gì không? Chỉ cần đợi đến trưa mai, đến lúc đó là được rồi. Tôi chân thành xin lời khuyên, hy vọng 2 người có thể đưa ra lời khuyên của mình. Ông chủ, tôi có một cách nhưng hơi nguy hiểm. Cách nào? Nói đi. Tôi lo lắng hỏi. Trong 3 chúng ta, chỉ có sức chiến đấu của Lâm Nguyệt là mạnh nhất. Bây giờ lại là buổi tối, điều kiện bên ngoài rất thích hợp cho phòng thủ và chiến đấu ẩn nấp cá nhân. Nếu chúng ta bảo vệ cô ta ra khỏi cửa, đưa hắn ra ngoài, chắc chắn có thể liên quan đến đám côn đồ này. Nếu đám côn đồ dám đánh cược, Lâm Nguyệt có thể nhân cơ hội tấn công bên ngoài. Hợp tác với chúng tôi, hầu hết có thể ngăn chặn được cuộc tấn công của đối phương. Nhưng một khó khăn cũng rất nhiều. Phân tích của Lý Á rất toàn diện. Tôi há miệng ra, cuối cùng vẫn thở dài. Để một người phụ nữ một mình, hắn là chiến hữu trong hầm trú ẩn.
Cứ làm đi. Lâm Nguyệt đột nhiên mở miệng. Hắn đồng ý với kế hoạch của Lý Á. Nói rất hay, tôi có thể chủ động hơn khi ra ngoài, có thể ngăn chặn bọn cướp nội quân ở mức độ lớn nhất. Tôi biểu tình phức tạp nhìn Lâm Nguyệt. Bạn sẽ chết. Tôi không sợ chết, miễn là nó giữ cho đội trưởng sống sót. Lâm Nguyệt không chút do dự trả lời. Ánh mắt rực rỡ, biểu cảm rất kiên định. Đội trưởng mới là quan trọng nhất. Tôi sẽ cố gắng hết sức để giữ chân kẻ thù. Kéo đến trưa tôi im lặng. Thật sự không có cách nào khác. Chẳng lẽ chỉ có thể trơ mắt nhìn Lâm Nguyệt đi chịu chết? Đây có thực sự là cách duy nhất? Vậy còn một vấn đề nữa. Chúng ta ra khỏi đây bằng cách nào? Lâm Nguyệt ánh mắt nhìn về phía cửa sổ. Đi cửa sổ. Bạn có thể làm được không? Nhìn về phía Lâm Nguyệt. Có thể. Đây là kỹ năng cơ bản của quân nhân Hoa Hạ. Lâm Nguyệt rất tự tin, nhưng bây giờ không phải là lúc bạn không có dây an toàn. Trong điều kiện hiện tại, tôi không thể chế tạo cho bạn một công cụ leo núi. Vẻ mặt của Lý Á rất nghiêm khắc. Bạn chỉ có thể leo tường bằng tay không. Tôi không muốn bạn ngã, như vậy sẽ chết vô nghĩa. Tốt hơn là ở lại với ông chủ. Yên tâm đi, bạn bảo vệ đội trưởng. Lâm Nguyệt không còn do dự, đi nhanh đến cửa sổ, kéo rèm cửa ra, nhanh chóng tháo nắp trên khung cửa. Mở cửa sổ ra, đột nhiên một đợt nắng nóng từ bên ngoài tràn vào phòng. Lâm Nguyệt treo một chai nước đá ở thắt lưng, sau đó đưa tay nhanh nhẹn chạy ra cửa sổ. Hình bóng biến mất trong đêm tối. Lâm Nguyệt, tôi vội vàng chạy đến bên cửa sổ. Nhìn ra, dưới ánh trăng, có một bóng người mạnh mẽ bước lên máy điều hòa không khí bên ngoài, di chuyển liên tục ở rìa ngoài của bức tường. Ông chủ, quay lại đây. Nếu kẻ thù bắn, vị trí của bạn sẽ rất quan trọng. Hãy tin vào Lâm Nguyệt, đây là cách sống duy nhất của chúng ta. Nhìn cái bóng, tôi hít một hơi thật sâu, hy vọng có thể kéo dài đến trưa mai.